Vâng, quý thưa thân mến, ngoài trời thì ánh nắng chan hòa, ở trong phòng cưới thì tràn trề niềm vui. Và để tiếp nối chương trình ca nhạc chúc mừng hạnh phúc cho năm của đôi bạn trẻ Thành Luân và Xuyến ngày hôm nay, xin mời quý vị và các bạn chúng ta hướng về sân khấu để thưởng thức giọng hát của nam ca sĩ Minh Thức. Vâng, xin quý vị một tràng tay thật lớn để chào đón nam ca sĩ Minh Thức. Hôm nay là ngày vui em ạ, mọi bạn trong năm hạnh phúc. Và thay mặt tôi luôn cho cú xin chúc toàn thể mọi người có một ngày hôm nay một sức khỏe, một cháu thân thương, một năm nhất nhất. Và đây tôi đưa cho mình nhớ đến mày hôm nay. Em những cái điện thoại có một điều anh luôn ước mơ và đợi chờ từ rất lâu rồi, từ khi anh đã yêu một người đã khiến cho anh phải bất ngờ đầu tiên khi anh ước rằng một ngày em nói tiếng yêu và thật lòng rất nhớ em và chẳng thể nào đến chỉ cần em sẽ cho anh một cơ hội dù là nhỏ em vẫn chờ mong ước chỉ một ngày kia anh sẽ có em. Ước chỉ trọn đời này sẽ mãi mãi bên em, chưa trẻ đời và được thấy em vui đùa mãi thôi. Một chút ước anh mơ giấc mới, lo lắng sẽ một điều nhớ bên mãi mãi gần em. Một điều ước anh mơ giấc mới, được lo lắng sẽ mãi. Có một điều anh luôn ước mơ và đợi chờ từ rất lâu rồi, khi anh đã yêu một người đã khiến cho anh phải ngẩn ngơ với tiếng khóc nơi ước rằng một ngày em nói tiếng yêu và thật lòng rất ngỡ em mà chẳng thể nào vui chỉ rằng em sẽ cho anh một cơ hội dù nhỏ nhoi anh vẫn chờ mong ước chỉ một ngày kia anh sẽ có em. Ước chỉ trọn đời này sẽ mãi mãi bên em, chở che em ngày đêm và được thấy em vui đùa mãi thôi. Một điều ước anh mong rằng mỗi ngày thì đã sáng sẽ mãi chẳng thay đổi. Một điều nhỏ bé anh luôn thầm mơ ước, chỉ cần em mãi gần anh. Một điều ước anh mong rằng mỗi ngày thì ta sẽ mãi mãi gần bên nhau, và nhau trao yêu thương. Anh chỉ cần có thế một điều ước quá nhỏ nhoi, phải không em? Chỉ thế thôi. Ước chi anh gần em lúc này, cầm tay em anh sẽ nói trọn đời anh yêu mãi mình em. Một điều vâng, xin mời một ca khúc rất tuyệt vời sôi động của nam ca sĩ Minh Thức. Và thay mặt cho ban tổ chức đến nơi cho cô dâu chú rể, chúc anh sẽ ngày càng thành công hơn nữa trên con đường ca hát của mình.